Bạn thấy chán đời? Bạn muốn tìm một bộ anime healing để giải trí? Đừng lo vì đã có Anime Rewind ở đây để recommend cho các bạn một vài bộ anime hay ho cute còn nít cũng xem thoải mái để giải trí nhé. Trong video hôm nay thì Anime Rewind sẽ review đơn giản cho các bạn về nội dung của từng bộ, cũng như cho điểm trên thang 10 để mọi người có thể dễ dàng lựa chọn phim để xem lúc ăn cơm. Another là tiểu thuyết nổi tiếng của Ayatsuji Yukito và Kadokawa Shoten. Another nổi tiếng như một thành công lớn khi được chuyển thể sang cả anime, manga, live action. Câu chuyện của Another rất mới lạ và đó cũng là lý do nó nổi tiếng toàn cầu. Trước khi bước vào câu chuyện, Another có bối cảnh xoay quanh lời nguyền ở lớp 93. Lời nguyền bắt đầu từ 26 năm trước, tại trường trung học Yomiyama, có một nam sinh tên Yomiyama Misaki. Cậu là một học sinh ưu tú được rất nhiều người yêu quý. Thế nhưng không may, cậu lại qua đời sau một vụ cháy. Không ai trong lớp 93 chấp nhận được sự thật này, mọi người đều cho rằng cậu ấy vẫn còn sống. Cho tới buổi lễ tốt nghiệp, một điều kỳ lạ đã đến vào ngày tốt nghiệp của cả lớp. Misaki bỗng nhiên xuất hiện trong bức ảnh kỷ niệm của lớp với khuôn mặt nhợt nhạt cùng nụ cười vô cùng quái dị. Một ý tưởng hết sức nhân văn bỗng trở thành khởi nguồn của tai họa, đẩy các lứa học sinh của lớp 93 những năm sau đó vào vòng nguy hiểm và chết chóc. Trở lại hiện tại, Another là câu chuyện của Sakakibara Koichi, một nam sinh chuyển trường đến lớp 93 của trường trung học Yomiyama. Trong một lần tình cờ, cậu đã vô tình gặp được một cô gái bí ẩn đeo bằng bịt mắt có tên là Misaki Mei. Cậu dần nhận ra sự kỳ lạ của lớp học này khi cậu phát hiện chỉ có mình cậu cảm thấy sự hiện diện của Mei ở lớp học. Trong khi tất cả các học sinh, thậm chí cả giáo viên chủ nhiệm lớp 93 đều cho rằng cô không hề tồn tại. Đối mặt với lời nguyền tai ác, các học sinh trong lớp 93 buộc phải đoàn kết lại. Rất nhiều đối sách đã được đưa ra, trong đó hiệu quả nhất là việc chọn ra một vật thế thân. Kẻ thế thân này sẽ đóng vai người bị lãng quên, kẻ mà bằng sự bất hạnh mà mình hứng chịu, bảo đảm sự an toàn cho tất cả các thành viên còn lại. Cách giải quyết vấn đề này vừa có chút gì đó gợi nhớ đến hủ tục hiến tế con người thời xa xưa, lại vừa nhớ đến những trò bắt nạt ác ý trong trường học thường thấy trong phim ảnh và cả ngoài đời thực. Nhân vật chính Sakakibara và cô bạn Misaki Mei không may trở thành vật hy sinh trong cuộc chiến sinh tồn của lớp 93 chống lại lời nguyền tai ác kia. Hai kẻ lạc lõng bị chối bỏ bởi chính cộng đồng của mình, tìm thấy ở kẻ kia sự an ủi. Với Sakakibara, Mei là một bí ẩn để cậu thỏa mãn sở thích kinh dị. Còn với Mei, Sakakibara là người duy nhất mỉm cười với cô khi cả thế giới quay lưng. Hai thiếu niên, hai mảnh tâm hồn cô độc và mất mát, nắm tay nhau lang thang trong thế giới một mình của chính họ. Chỉ khác điều, giờ đây hai thế giới ấy đã tìm được điểm chung. Được xếp vào thể loại kinh dị tâm linh học đường, Another đã xây dựng thành công một bối cảnh học đường với đầy đủ những mảng sáng tối, bên cạnh một câu chuyện kinh dị đầy ám ảnh, không bởi máu mà bởi ám ảnh và những nỗi đau không lời. Ayatsuji đưa vào nửa sau câu chuyện một chút yếu tố trinh thám, càng về sau càng đậm đặc. Nếu nửa đầu bộ sách, âm hưởng chung đơn thuần chỉ là kinh dị, khi các nhân vật bó tay chịu trói để bản thân bị cuốn theo nỗi kinh hoàng, thì sang nửa sau, họ đã bắt tay tìm kiếm những manh mối để dẫn đến lời giải. Vẫn còn những sợ hãi, hoang mang, nhưng trên hết là khát vọng sống đã thôi thúc họ tự cứu lấy chính mình. Cho tới lúc này, câu chuyện đã trở thành một vụ án và các nạn nhân kiêm thám tử phải trả lời cho câu hỏi: ai? Giải nhỏ, cài cắm khắp câu chuyện các manh mối dẫn tới đáp án cuối cùng. Ayatsuji đã biến câu chuyện của mình thành một tác phẩm trinh thám thực sự và khoảnh khắc bí ẩn được hé mở. Chắc hẳn đọc đến đoạn ấy của tác phẩm, rất nhiều độc giả sẽ thấy khó hiểu, khó chịu bởi một khẳng định nhiều vần vô lý. Nhưng sau phút bốc đồng của cảm xúc ấy là một sự tâm phục khẩu phục bởi sự hợp lý đến bất ngờ của những tình tiết nho nhỏ tưởng như không quan trọng được nhắc đến ngay từ những trang truyện đầu tiên. Nguyên nhân của những bất hạnh và cũng là chìa khóa giải quyết mọi vấn đề chính là chấp nhận sự thật. Chỉ khi nhìn thẳng vào vấn đề và chấp nhận nó thì người ta mới có thể tìm ra lối thoát cho bản thân mình. Một tác phẩm hội tụ đủ mọi yếu tố cần để có thể tỏa sáng trong dòng kinh dị và trinh thám. Another xứng đáng nhận 8 trên 10. Xem đến đây chắc mấy bộ tèo cũng nhận ra chủ đề thực sự của video ngày hôm nay. Ai sợ ma hoặc các bộ anime có yếu tố kinh dị, tâm lý nặng đô vẫn còn kịp chuồn, hoặc xem tiếp thì tùy bạn. Rồi, bây giờ Zô nốt xem chúng ta có gì ngày hôm nay nhá. Junji Ito Collection là một series anime kinh dị nổi bật của Nhật Bản, ra mắt năm 2018, dựa trên các tác phẩm kinh dị kinh điển như Junji Ito's Masterpieces và Devil's Fragment, gồm 11 tập phim ngắn, mang đến những câu chuyện rùng rợn và đầy bất ngờ từ bậc thầy truyện tranh kinh dị Junji Ito. Nếu bạn là fan của thể loại horror, chắc chắn không thể bỏ sót bất cứ tập nào. Junji Ito Collection tái hiện khá thành công manga khi giữ nguyên vẹn được nét vẽ đặc trưng của Junji Ito, tỉ mỉ, u tối, chi tiết. Những cảnh động trong anime được xử lý vừa đủ để giữ nguyên cảm giác tĩnh lặng u ám đặc trưng trong manga gốc. Bảng màu của phim cũng rất được chăm chút, khi thì xám lạnh, khi thì chói chang đến chói mắt, mang lại cảm giác ngột ngạt và bất an.
Đặc biệt phần âm thanh được đầu tư chỉn chu tới từng tiếng động nhỏ, từ vừa khẽ khàng cho tới dồn dập, khiến người xem rợn tóc gáy. Không cần jump scare, Junji Ito cũng có thể khiến bạn phải hãi hùng, nhắm tịt mắt. Cái đáng sợ trong Junji Ito Collection nằm ở sự phi lý khi cơ thể con người bị biến dạng, cũng như cách con người dần mất kiểm soát trước chính mình. Chuyển thể các tác phẩm của Junji Ito chưa bao giờ là chuyện dễ. Cái khó không nằm ở việc vẽ ra những hình ảnh đáng sợ, mà ở việc truyền tải sự ám ảnh đặc trưng của Junji Ito. Junji Ito Collection làm tốt ở việc có thể truyền tải gần như trọn vẹn thế giới của Ito đến với người mới. Tuy nhiên, nếu bạn đã quen với bản manga gốc, bạn có thể thấy anime vẫn còn hơi nhạt. Một vài tập vẫn còn thiếu chiều sâu cảm xúc, nhưng nhìn chung Junji Ito Collection vẫn là nỗ lực đáng khen trong việc đưa Junji Ito đến gần hơn với đại chúng. Nếu bạn yêu những bộ phim mang lại cảm giác lạnh sống lưng mà không hiểu vì sao, Junji Ito Collection vẫn là một bộ anime kinh dị đáng để trải nghiệm với mức điểm 7/10. Tạm gác lại những bộ anime kinh dị ma quái, bộ phim tiếp theo là một kiệt tác tâm lý tội phạm của Satoshi Kon, Perfect Blue. Perfect Blue là tác phẩm đầu tay của Satoshi Kon. Ông đã dẫn dắt người xem bước vào cuộc đời đầy ám ảnh mà một nữ thần tượng âm nhạc ở xứ sở mặt trời mọc phải trải qua. Bằng chất liệu của tác phẩm tâm lý tội phạm xen lẫn yếu tố kinh dị, bộ phim khéo léo đẩy khán giả đến giữa ranh giới của thực tại và hư ảo, đồng thời vạch trần nhiều khía cạnh tăm tối của ngành giải trí Nhật Bản. Một cái tên ngắn gọn, đơn giản như Perfect Blue sẽ chẳng thể nào giúp bạn đoán được trước bất cứ điều gì, bởi ẩn sau cái tên ấy là cả một câu chuyện điên rồ, một thế giới hỗn loạn, đáng ghê tởm được diễn ra một cách trần trụi, triệt để, hết mức có thể. Bước vào tác phẩm, khán giả được sống cuộc đời của Mima, một nữ thần tượng nhạc pop ở Nhật Bản. Thế nhưng vì hoàn cảnh bất đắc dĩ, cô phải chuyển hướng trở thành diễn viên. Ban đầu khi mới chuyển sang nghiệp diễn, Mima chỉ được giao cho một vai phụ với vỏn vẹn một câu thoại duy nhất, để có thể bước từ đáy bùn đen lên đến đỉnh cao danh vọng. Mima sẵn sàng vứt bỏ tất cả những thứ quý giá mà cô đang sở hữu. Những ngày tháng hạnh phúc với bạn bè hay niềm vui sướng khi mỗi ngày đều cố gắng để đạt đến giấc mơ đều chỉ là khúc dạo đầu. Bi kịch đã bắt đầu kể từ khi cô quyết định trút bỏ quần áo, để rồi đến lòng tự trọng cũng trở thành vật hy sinh. Càng mặc ít đồ, càng vứt đi nhiều giá trị sống của bản thân, Mima càng trở nên nổi tiếng. Mặt tối của danh vọng được phơi bày bằng những cảnh phim táo bạo, trần trụi nhất. Phân cảnh Mima bị cưỡng bức khiến cho người xem bị sốc nặng và gây ức chế đến tột độ bởi nó được làm quá thật. Thật ở đây không phải là hành động, mà là việc khắc họa một cách chân thật cái ác trong mỗi con người. Cứ mỗi giây trôi qua ta lại chứng kiến sự độc ác được nhân lên gấp bội, đến mức mà ta phải rợn người tự vấn về cái xã hội mà mình đang sống. Khi Mima dần trút bỏ từng mảnh vải trước con quỷ cuồng dâm, đội lốt một thợ chụp ảnh danh tiếng, người xem sẽ phải ngớ người trước sự biến đổi nhanh chóng của cô gái ngây thơ thuở nào, nay trở thành một chiếc bình trắng đựng toàn than đen. Song song với việc làm tất cả để trở nên nổi tiếng, Mima còn phải chịu đựng những lời nhắn hăm dọa, bom thư đến từ một kẻ mạo danh nắm rõ từng hành động dù là nhỏ nhặt nhất của cô. Những vụ giết người man rợ mà nạn nhân đều có dính dáng đến Mima, và đỉnh điểm chính là sự xuất hiện của một ca sĩ Mima khác, khiến cô mắc kẹt trong vòng xoay hỗn loạn giữa thực và ảo. Satoshi Kon là bậc thầy trong việc tạo ra cốt truyện trinh thám lồng ghép yếu tố kinh dị và tâm lý. Những manh mối về hung thủ dường như đều được phơi bày trong các tình tiết của phim, nhưng vì người xem đã bị hút vào cái vòng xoáy giữa hư và thực, lại còn phải theo dõi những diễn biến và sự thay đổi chóng mặt về tâm lý của Mima, khiến cho những manh mối cứ vô tình lướt qua mà chẳng hề hay biết. Để đến khi mọi thứ được phơi bày, ta phải suy ngẫm lại và phát hiện ra mình đã ngờ nghệch đến mức nào. Từ âm thanh, hình ảnh đến nội dung, mọi thứ đều để lại nhiều ấn tượng cho khán giả. Trong gần 90 phút thưởng thức, Perfect Blue sẽ không khiến bất kỳ ai phải thất vọng với trải nghiệm điện ảnh hấp dẫn và đầy kịch tính. Perfect Blue là đỉnh cao của dòng phim tâm lý, xứng đáng được 10/10. Tuy nhiên, hãy chắc chắn các bạn đủ 18 tuổi trước khi xem phim nhé. Khác hẳn với Perfect Blue, Corpse Party hay Bữa tiệc tử thi là cái tên mà nghe một phát là có thể biết luôn kết cục. Bạn không nên trông chờ một kết cục dễ thở, bởi bộ anime này có thể bóp nghẹt bạn luôn không chừng. Câu chuyện mở đầu với một nhóm học sinh tại trường trung học Kisaragi cùng với giáo viên của họ. Họ cùng nhau ở lại trường sau giờ học để thực hiện một nghi thức có tên Sachiko mãi mãi về sau. Nghi thức mà họ tin rằng là lời cầu nguyện để duy trì tình bạn vĩnh cửu. Mọi người sẽ cùng nhau cầm lấy hình nhân bằng giấy, rồi cùng lặp lại tên của Sachiko rồi xé hình nhân và giữ lại mỗi người một mảnh. Không ai trong số họ có thể nghi ngờ nghi thức này lại là cánh cổng mở ra một thế giới địa ngục, ngôi trường ma ám Heavenly Host Elementary School. Corpse Party là bữa tiệc với đầy đủ sự kết hợp của yếu tố tâm linh, máu me và nỗi tuyệt vọng. Chỉ có thứ bạn không tưởng tượng ra, chứ không có gì bộ phim này không dám làm. Từ cắt lưỡi, móc mắt cho đến xé xác.
Không khí bao trùm bộ phim khiến người xem nghẹt thở bởi sự ngột ngạt và vô vọng mỗi phút giây. Ranh giới giữa con người và ma quỷ dần trở nên mờ nhạt qua mỗi tập phim, khi nỗi sợ và cảm giác tuyệt vọng khiến các nhân vật sẵn sàng phản bội, thậm chí giết bạn mình để sống sót. Kết thúc của Corpse Party có lẽ là một trong số những kết thúc ám ảnh nhất dòng phim kinh dị. Những tưởng Satoshi, Shinozaki và Naomi đã có thể quay trở về, thì bộ phim lại kết thúc bằng cách chặt đứt hy vọng của cả người xem lẫn nhân vật. Khi cuối cùng chỉ có Shinozaki và Naomi trở về, còn Satoshi thì còn đúng 2 cánh tay. Với độ dài chỉ 4 tập, Corpse Party khó có thể khai thác sâu tâm lý nhân vật như trong game. Một vài tình tiết diễn ra khá nhanh khiến người xem khó cảm nhận trọn vẹn nỗi đau và bi kịch của từng người. Nhưng chính nhịp phim dồn dập, không cho người xem thở, lại là điều làm nên giá trị của Corpse Party. Nó ném khán giả thẳng vào địa ngục để họ tự cảm nhận nỗi sợ hãi đang lớn dần trong tim. Bộ phim này thì mình chấm 8/10 về độ kinh dị, cũng như câu chuyện gắn phía sau nó. Lại là một bộ phim khác của ông hoàng kinh dị Junji Ito. Uzumaki xoay quanh Kirie Goshima, một cô gái trung học sống ở thị trấn ven biển Kurozucho cùng bạn trai Shuichi Saito. Thị trấn Kurozucho bị nguyền rủa bởi hình xoắn ốc, ảnh hưởng đến cơ thể, tâm trí và linh hồn của cư dân nơi đây. Cha của Shuichi là nạn nhân đầu tiên của lời nguyền. Ông ám ảnh với hình xoắn ốc đến mức tự sát bằng cách xoắn cơ thể mình vào một cái bồn lớn. Sau cái chết của chồng, mẹ của Shuichi mắc chứng sợ xoắn ốc và phá hủy cơ thể mình để loại bỏ chúng. Sự ám ảnh bởi hình xoắn ốc lan rộng, ảnh hưởng đến nhiều cư dân khác trong thị trấn bao gồm cả gia đình của Kirie. Khi Kirie phát hiện ra mình không thể rời khỏi Kurozucho, Maruyama cùng với Kirie và Shuichi đã cùng nhau cố gắng tìm cách thoát khỏi lời nguyền. Kirie và Shuichi cùng nhau tiến vào trung tâm của lời nguyền. Họ phát hiện ra một cung điện khổng lồ với các hình xoắn ốc. Họ nhận ra lời nguyền xoắn ốc là vĩnh cửu và không có cách nào để thoát khỏi nó. Khác với bản phim năm 2000 vốn đi chệch hướng nguyên tác, bản anime Uzumaki năm 2024 được xem là một trong những bản truyền thể trung thành nhất từng có. Hình ảnh đen trắng trong manga được giữ nguyên, tái hiện hoàn hảo bầu không khí ám ảnh và ma mị. Câu chuyện của anime cũng bám rất sát chuyện gốc. Anime có 4 tập, từng tập kể lại câu chuyện của Kirie, Shuichi và sự chống chọi vô vọng trước lời nguyền của họ và người thân. Tuy nhiên, việc bám quá sát nguyên tác lại khiến mạch phim bị đứt đoạn. Đây là hạn chế thường thấy ở những tác phẩm quá trung thành với nguyên tác mà chưa thích nghi hoàn toàn với cách kể chuyện của phim ảnh. Về mặt hình ảnh, một số khán giả có thể thấy thất vọng vì chất lượng hoạt hình không quá mượt mà như những bộ anime có ngân sách lớn. Cử động của nhân vật đôi khi gượng gạo, giọng nói không ăn khớp với hình ảnh, khiến nhân vật trông như là những tấm bìa cứng di chuyển vụng về. Thế nhưng sự vụng về đó vừa là điểm trừ, lại vừa là điểm cộng của phim. Nó góp phần tăng thêm cảm giác rờn rợn đặc trưng trong thế giới của Ito, khi mà nỗi sợ trong các tác phẩm của ông không đến từ những cú giật mình hay máu me, mà từ cảm giác ghê tởm, ám ảnh vô hình cứ âm ỉ bám lấy người xem. Nhìn chung, Uzumaki là một trong những bản truyền thể hiếm hoi gần như soi gương lại nguyên tác, mang thế giới u ám của Junji Ito bước ra màn ảnh một cách chân thực nhất. Đây chắc chắn là một món quà không thể bỏ lỡ dành cho những ai yêu thích phong cách kinh dị độc đáo và đầy ám ảnh của bậc thầy manga kinh dị này. Uzumaki được 7 điểm. Nghỉ ngơi một chút, tạm gác lại những bộ anime kinh dị rợn tóc gáy. Bộ phim tiếp theo có thể được đánh giá là ông hoàng của làng Dark Fantasy, Berserk. Berserk được long trọng đặt ở giữa những series manga có tầm ảnh hưởng lớn nhất thế giới. Tác phẩm đen tối đầy bạo lực và tình dục của Miura nói gì về thế giới ta đang sống, để thế hệ trẻ tôn thờ nó đến vậy? Lấy bối cảnh châu Âu thời Trung Cổ, Berserk mô tả thế giới đẫm máu của những hiệp sĩ đánh thuê. Họ là những người có chiều sâu tâm lý đầy mâu thuẫn, vừa hào hiệp giản dị nhưng lại đầy toan tính và tham vọng. Câu chuyện xoay quanh Guts, một lính đánh thuê đơn độc, và Griffith, thủ lĩnh của đoàn lính đánh thuê mang tên Band of the Hawk. Berserk là hành trình đan xen giữa thù hận, khát vọng và sinh tồn trong một thế giới tàn khốc. Berserk đặc biệt không chỉ ở câu chuyện kịch tính sâu sắc, mà còn ở nét vẽ tinh xảo kết hợp với cách xây dựng nhân vật vô cùng phức tạp của Miura. Berserk không chỉ dừng lại ở câu chuyện về những chiến binh, nó còn là một hành trình về số phận, về khát khao tự do ý chí, về bản chất con người và niềm hy vọng mong manh giữa một thế giới ngập trong tuyệt vọng. Thể loại Dark Fantasy mở đường cho khán giả trải nghiệm từng cao trào đầy ắp cảm xúc cực đoan như sợ hãi, rung mình hay giận dữ. Những màn giết chóc man dợ trong Berserk dường như quá lệch chuẩn và khó được chấp nhận ngoài đời thật. Thế nhưng đây lại là điểm hút khách nhất của series này. Tác giả Miura sinh ra ở nước Nhật thời kỳ hậu chiến, thất trận trong chiến tranh thế giới thứ hai, song Nhật Bản vẫn nhanh chóng vươn lên thành một cường quốc nhờ sự chăm chỉ và đức tính kỷ luật của người dân. Cái giá phải trả cho sự phát triển chóng mặt này là vài thế hệ người Nhật bị nhấn chìm trong vòng xoáy của tiền bạc, của nỗi ám ảnh phát triển kinh tế và sự bóc lột tư bản chủ nghĩa.
Thế giới berserk của Miura mang âm hưởng của cuộc cạnh tranh nhiễu loạn và khốc liệt của nền kinh tế thị trường. Điều này được phản ánh khá rõ trong tác phẩm của ông, bởi Miura sống ở giữa thời đại chuyển mình mà ở đó con người không có quyền dừng lại nghỉ ngơi. Mình sẽ không nói nhiều về berserk, bởi nó là thứ bạn không thể cảm nhận được nếu chỉ nghe. Hãy xem và quay lại đây, nói cho mình biết cảm xúc của bạn sau khi thực sự trải nghiệm hố sâu đậm chất bi tráng tăm tối và đầy chiều sâu ấy. Với tất cả những gì nó mang lại, berserk chắc chắn là một kiệt tác 10 điểm khiến người xem vừa kinh hãi, vừa say mê đến tận cùng. Được ra mắt vào năm 1946, bộ manga này đã tạo ra một cú hit cực mạnh. Bạo lực, máu me, xen những cảnh Nui không hề ngại ngùng. Devilman tạo nên danh tiếng cho mình bằng chính chất thô và hoang dại của nó. Devilman kể về Akira, một cậu thanh niên có một tâm hồn đẹp. Từng hay mít ướt, bị một con quỷ tên Amon nhập vào người. Thay vì bị con quỷ đó kiểm soát, cậu ta chế ngự nó và trở thành một Devilman, một con quỷ có trái tim của con người. Nếu bạn nghĩ nó chỉ là một bộ shonen đánh quái đơn thuần thì bạn sẽ không khỏi choáng ngợp, đến mức khiến bạn phải tự hỏi về chính bản chất con người và xã hội bấy giờ. Anime đã được sửa đổi rất nhiều chi tiết cho phù hợp với hiện tại, thế nhưng nó vẫn giữ được một phong cách của một Devilman thực thụ. Cốt truyện vốn đã vang tiếng một thời, giờ được tái hiện lại dưới một con mắt hoàn toàn khác. Đối với những người mới xem thì bộ phim diễn ra rất nhanh đến mức họ cảm thấy rối rắm và không bắt kịp được. Nhưng nếu bạn đã đọc manga thì những gì bạn thấy là những câu chuyện nhỏ của từng nhân vật, từng sự kiện đan xen nhau. Thay vì đi sâu vào chi tiết câu chuyện, hôm nay chúng ta sẽ chỉ nói về chủ đề của bộ phim. Một bộ anime về ma quỷ thì sự xuất hiện của tôn giáo là chuyện hiển nhiên. Nhưng khác với nhiều anime khác, Devilman Crybaby không cố làm mới kinh thánh hay biến thiên thần ác quỷ thành nhân vật cùn ngầu. Bộ phim lựa chọn một cách tiếp cận thẳng thắn và nghiêm túc. Ác quỷ chính là ác quỷ, và ác quỷ chỉ có thể là ác quỷ. Devilman Crybaby sở hữu phong cách đồ họa tuyệt vời. Nếu biết ai là đạo diễn, bạn sẽ hiểu vì sao nó lại độc đáo đến thế. Masaki Yuasa đã thể hiện xuất sắc không gian âm thanh, ánh sáng và bóng tối trong cùng một khung hình. Những cảnh chạy đua vốn là mô típ xuyên suốt phim được vẽ cực kỳ chân thật. Khi nhân vật biến thành quỷ, chuyển động của họ thú tính và ám ảnh đến rợn người. Cảnh khỏa thân trong phim cũng rất nhiều nhưng không hề rẻ tiền. Đập vào trí óc bạn sẽ là sự ám ảnh bởi bản năng con người, dục vọng và sự sa ngã. 9/10 cho Devilman Crybaby. Nếu bạn là fan của thể loại này mà còn chưa xem thì hãy xem ngay đi, bởi nó sẽ không làm cho bạn thất vọng đâu. Sau khi xem xong phim, có lẽ Crybaby sẽ là bạn, chứ không phải là Akira nữa đâu. Yami Shibai Japanese Ghost Stories, một bộ anime tưởng chừng đơn giản nhưng nó có thể là một trong những tác phẩm rùng rợn và ám ảnh nhất bạn từng xem nếu thực sự yêu thích dòng horror anime. Ra mắt lần đầu vào năm 2013, Yami Shibai không máu me, không cảnh giết chóc bạo lực, không hù dọa ồn ào, nhưng nó vẫn đáng sợ nổi cả da gà, lạnh cả tóc gáy. Bộ anime này được kể theo phong cách Kami Shibai. Đây là một hình thức kể chuyện bằng tranh giấy từng phổ biến ở Nhật những năm 1950. Chính phong cách cổ xưa, tĩnh lặng đó lại là thứ gây ám ảnh nhất của Yami Shibai. Chỉ với vài phút ngắn ngủi mỗi tập, Yami Shibai kể từng câu chuyện ma độc lập. Những câu chuyện đơn giản như những bóng hình ngoài cửa sổ, tiếng bước chân trong hành lang trống, đến những linh hồn ẩn trong gương hay sau chiếc mặt nạ nô. Không một lời giải thích, không kết luận rõ ràng, mọi thứ kết thúc đột ngột, để lại bạn với cảm giác rờn rợn khó chịu và tò mò đến phát sợ. Yami Shibai không nói về thiện hay ác, mà nó khai thác nỗi sợ của con người trước những điều không thể lý giải. Ở đây ma quỷ không đến từ địa ngục hay thần thoại, mà đến từ những góc tối trong chính đời sống Nhật Bản hiện đại. Căn hộ chật chội, công ty, trường học hay thậm chí là chiếc điện thoại. Đáng sợ nhất ở Yami Shibai không phải là con ma, mà là cảm giác có gì đó đang nhìn mình khi màn hình tắt đi. Phong cách hình ảnh của phim cực kỳ đặc biệt. Yami Shibai được vẽ giống như những con rối giấy chuyển động. Thoạt nhìn nó có vẻ thô cứng và có phần đơn giản. Nhưng chính từ những chuyển động cứng nhắc, biểu cảm hạn chế của nhân vật khiến từng khung hình trở nên kỳ dị, mất tự nhiên, khiến bạn cảm giác như đang xem một đoạn phim cũ bị nguyền rủa. Âm thanh ít, giọng kể đều đều của người kể chuyện vàng Yellowman lại càng khiến không khí ngột ngạt, ma mị hơn bao giờ hết. Một tập quá ngắn nên Anime Rewind cũng sẽ không đi sâu vào nội dung, vì dù sao phần hấp dẫn nhất của phim kinh dị vẫn là sự bất ngờ và ám ảnh sau mỗi tập. Một số tập khiến bạn lạnh gáy, một số khác lại khiến bạn rùng mình vì cái kết quá đỗi quen thuộc, quen đến mức bạn phải tự hỏi liệu điều này có thể xảy ra với mình không? Yami Shibai không phải là bộ phim dành cho những ai thích jump scare hay cảnh hành động. Nó dành cho những người thực sự yêu kinh dị, những người hiểu rằng nỗi sợ đáng sợ nhất là nỗi sợ âm thầm, chậm rãi, ăn mòn tâm trí. Mình chấm Yami Shibai 7/10, một tác phẩm kinh dị tối giản.
nơi mỗi phút giây đều khiến tim bạn đập nhanh hơn một nhịp. Nếu bạn nghĩ rằng mình đã lì đòn với các thể loại kinh dị, hãy xem Yamishibai một mình, tắt hết đèn, và rồi bạn sẽ hiểu thế nào là nỗi sợ kiểu Nhật. Shiki ra mắt vào năm 2010 dựa trên tiểu thuyết cùng tên của Fuyumi Ono. Đối với Shiki, nỗi sợ hãi không đến từ ma quỷ hay các thế lực siêu nhiên, mà chúng đến từ con người. Bối cảnh phim diễn ra tại ngôi làng Sotoba, một nơi nhỏ bé tách biệt với thế giới bên ngoài, nơi mà mỗi người dân đều quen mặt nhau và tin rằng cuộc sống của họ sẽ mãi yên bình, cho đến khi những cái chết kỳ lạ bắt đầu xuất hiện. Ban đầu chỉ là vài người ốm, rồi qua đời không rõ nguyên nhân, nhưng dần dần con số ấy tăng lên một cách khó hiểu, rồi những lời đồn lan rộng, có thứ gì đó đang hút máu người trong đêm. Câu chuyện của Shiki tưởng chừng đơn giản, nhưng chính sự đơn giản đó mới là cái bi kịch. Khi mà ma cà rồng, hay còn gọi là Shiki thực sự tồn tại, thì lúc này câu hỏi không còn là ai là quái vật, mà là ai mới thực sự là con người. Phim đặt người xem vào vị trí của cả hai phía, dân làng cố gắng sống sót và những sinh vật đêm cũng chỉ đang tìm cách tồn tại. Ở đó lằn ranh giữa chính nghĩa và tội ác trở nên mờ nhạt đến đáng sợ. Không giống những bộ anime kinh dị dùng máu me để tạo cú sốc, Shiki chọn cách bóp nghẹt người xem bằng bầu không khí. Mọi thứ từ tiếng ve sầu râm ran, ánh hoàng hôn đỏ rực đến những khung cảnh tĩnh lặng của làng quê đều được sử dụng để xây dựng cảm giác ngột ngạt và bất an. Cái đẹp của Shiki nằm ở chỗ nó không hù dọa bạn, mà sẽ khiến bạn chờ đợi nỗi sợ đến. Một kiểu chờ đợi kéo dài, nặng nề và đau đớn. Màu phim thay đổi theo nhịp cảm xúc. Đạo diễn Tetsuro Amino có sử dụng ánh sáng để tạo ra sự tương phản giữa sự sống và cái chết. Những đôi mắt to, sáng rực vốn bị nhiều người chê là kỳ lạ của nhân vật lại chính là điểm nhấn, khiến mỗi ánh nhìn trong phim đều mang cảm giác vừa đẹp, vừa rợn người. Nhạc nền của Shiki cũng đóng một vai trò quan trọng góp phần tạo không khí cho bộ phim. Nó ma mị và day dứt, khiến bầu không khí trong phim càng thêm lạnh lẽo. Không cần đến cảnh máu me tung tóe, chỉ cần một bản nhạc nền nhẹ nhàng vang lên giữa cảnh hoàng hôn, Shiki cũng đủ khiến bạn rùng mình. 7/10 cho Shiki. Dù phần mở đầu có hơi chút slow burn, nhưng kết thúc của nó sẽ khiến bạn ngạc nhiên đấy. Xứ sở thần tiên của người chết, một cái tên vừa thơ vừa cổ quái. Bạn cũng có thể đoán được phần nào nội dung của bộ phim qua cái tên này. Ganta Igarashi vốn chỉ là một học sinh trung học bình thường, cho đến một ngày định mệnh thay đổi toàn bộ cuộc đời cậu. Một gã đàn ông toàn thân đỏ như máu xuất hiện ngoài cửa sổ lớp học và tàn sát toàn bộ bạn bè của cậu. Chỉ trong chớp mắt, Ganta mất hết mọi thứ. Khi tỉnh lại trong bệnh viện, cậu chưa kịp hiểu chuyện gì thì đã bị bắt và bị kết án giết người hàng loạt và bị tống vào nhà tù khét tiếng mang tên Deadman Wonderland, một công viên giải trí nơi tù nhân phải tham gia vào những trò chơi sinh tử để mua vui cho khán giả. Từ một cậu học sinh bình thường, Ganta buộc phải chiến đấu để sinh tồn, tìm ra sự thật về người đàn ông áo đỏ và lý do tại sao nhà tù này lại muốn có cậu bằng mọi giá. Deadman Wonderland mang đến cho người xem cảm giác như đang bước vào một cơn ác mộng vừa rực rỡ vừa ghê rợn. Nhà tù không khác gì một lễ hội điên rồ, nơi tiếng cười của đám đông xen lẫn tiếng thét của những kẻ đang giành giật từng hơi thở. Deadman Wonderland là sự pha trộn hoàn hảo giữa dark fantasy và lời ẩn dụ về mặt tối của xã hội, khi con người bị để đến giới hạn và buộc phải bộc lộ bản chất thật của mình. Deadman Wonderland khiến người đọc phẫn nộ nhưng không thể rời mắt. Chúng ta biết ai là kẻ hủy hoại cuộc đời của Ganta, biết vì sao cậu bị đẩy vào địa ngục này, nhưng chỉ có thể bất lực nhìn cậu vùng vẫy trong trò chơi máu lạnh của người khác. Cảm giác tức giận ấy chính là thứ kéo ta ở lại, vì nếu ta không giận dữ, chẳng khác nào chúng ta cũng đang ngồi xem những trò tàn sát đó như một khán giả trong Deadman Wonderland. Deadman Wonderland không ngại phô bày sự tàn bạo, những trận chiến đẫm máu, cảnh tra tấn hay chi tiết cơ thể người bị biến dạng đều được thể hiện trần trụi, đúng với tinh thần của một thế giới lấy cái chết làm trò tiêu khiển. Nhìn chung, Deadman Wonderland là một chuyến tàu cảm xúc mạnh mẽ, kịch tính lại ám ảnh, vẫn còn vài chỗ hơi gấp gáp, đâu đó những bí ẩn vẫn chưa được lý giải hết, nhưng chính điều đó lại càng khiến người xem muốn tiến sâu hơn vào thế giới điên loạn này. Với sức nặng tâm lý mà nó mang lại, Deadman Wonderland nhận 8,5 điểm. Thoạt nhìn, Higurashi no Nakukoroni trông như một anime học đường dễ thương với bối cảnh làng quê yên bình. Câu chuyện xoay quanh Keiichi Maebara, cậu học sinh vừa chuyển đến ngôi làng Hinamizawa. Ở đây cậu nhanh chóng kết thân với một nhóm bạn đáng yêu và cùng nhau tham gia các trò chơi sau giờ học. Mọi người háo hức chờ đến lễ hội thường niên Watanagashi, sự kiện nhằm tưởng nhớ vị thần bảo hộ Oyashiro-sama. Nhưng Hinamizawa không hề bình thường. Suốt 4 năm liền, cứ đến ngày lễ hội lại có một người bị sát hại và một người biến mất. Keiichi cùng nhóm bạn dần bị cuốn vào vòng xoáy bí ẩn, buộc phải tìm ra sự thật trước khi chính họ bị mất trí, hoặc tệ hơn. Higurashi được miêu tả bằng cụm từ Attack of the Killer Lollies.
Không biết ai có vậy không, chứ nghe thế thì mình cũng ngần ngại chẳng muốn xem. Nhưng nếu đã xem thì chắc bạn chỉ có thể thốt lên trời ơi. Nếu bạn thấy Elfen Lied hay Ganzet tàn bạo thì Higurashi còn vượt xa hơn những sự tàn bạo ấy. Nó không chỉ máu me, nó còn ám ảnh bởi sự tương phản rợn người giữa vẻ ngoài đáng yêu và phong cách bạo lực cực đoan kawaii, không cứu nổi bạn khỏi cái chết đau đớn trên màn hình. Higurashi nhanh chóng biến thành một chuỗi vòng lặp kinh hoàng, nơi các nhân vật bị buộc phải sống lại thảm kịch nhiều lần cho đến khi họ tìm ra lời giải. Một kiểu Groundhog Day nhưng pha trộn giữa game hẹn hò và phim chém giết. Nếu bạn thích phim máu me, Higurashi sẽ là lựa chọn thích hợp. Nhưng nếu bạn tìm kiếm một câu chuyện chắc tay hơn, chứ chắc Higurashi đã phù hợp với bạn. Higurashi rất nặng nề, nhiều lúc khiến người xem mệt mỏi vì phải chứng kiến các nhân vật chịu đựng và thất bại hết lần này đến lần khác, đúng nghĩa đi tìm sự thật trong tuyệt vọng. Higurashi no Naku Koroni là một trong những tựa anime hiếm hoi dám khai thác ranh giới mong manh giữa dễ thương và kinh hoàng. Nó không hoàn hảo, nhưng đủ khác biệt và đủ mạnh mẽ để gây ấn tượng. Nếu như bạn đã chuẩn bị sẵn sàng thì đây là một tác phẩm đáng để thử, miễn là bạn đủ can đảm. Mình chấm Higurashi 7 điểm. Không biết mọi người đã chọn được phim xem lúc ăn cơm chưa nhỉ? Mình thì không khuyến khích, nhưng xem phim kinh dị lúc ăn cơm cũng là ý hay đó. Mỗi bộ phim đều có cái hay riêng. Điểm mình cho thì hoàn toàn là ý kiến cá nhân thôi. Nếu mọi người có ý kiến khác, hãy để lại bình luận cho mình biết ngay bên dưới nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để tiếp tục thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya.